Xin chào mọi người. Đi bà, hiện tại bây giờ đi, anh em mình đang đi đến lễ hội. Hôm nay là lễ hội hoa Ajame. Nhưng mà tiếng Việt mình không biết hoa là tên gì. Hôm nay mình sẽ quay cho các bạn xem. Đây các bạn ơi, đây lễ hội đi nhá. Hoa này. Đấy, hoa đấy. Đây bản đồ. Chỗ này này. Đây, cái cầu chỗ mình này. Đây đây. Cầu chỗ mình. À đây đây là hai anh đèo, còn cái này đây chỗ này này. Khi ra tôi cố còn nhiều được. Cái này. Cái này cái này. Cố cái gì chứ? Cố này. Yêu nên cố cố đấy nè. Yêu nên cố cố. Hôm nay nhờ ông bác ở công ty ông ấy dẫn đi, ông chở đi, hướng dẫn viên du lịch. Đây cổng vào đây mọi người ơi, Ajame Machuri. Konnichiwa. Oto-san. Uma, imasen. Vào đây đặc biệt cái vào đây không phải vứt vé. Đi sau khóa vào nhá. Đấy, tôi dịch tiếng Nhật đấy nhá. Ồ, gió hơi to. Hay đấy. Ồ, cảnh biển đẹp chưa? Cái đây không quan trọng là hoa đâu các bạn ạ. Chủ yếu là cảnh ngắm biển thôi. Nhìn sang ngút ngút. Cái này mà có máy ảnh nhỉ, chụp. Tiếc quá. Tuần này tiếc quá nhỉ. Mua máy ảnh nhưng mà vẫn chưa thấy đến tay. Ui, mọi người nhìn chưa? Cái đoạn này kìa. 30 triệu. Các vực chỗ biển này kìa, đẹp thật ý. Ừ, đẹp không? Hoa này các bạn nhé, hoa này màu tím, tiếng Việt mình không biết là cái loại hoa gì, thì nó đang úa tàn dần rồi, mình sang hơi muộn. Không nhiều hoa lắm. Đoạn này nhiều hoa hơn. Hôm nay thời tiết đẹp đúng không? À ngựa dính kìa, ngựa dính kìa. Hoa không được dày, mọi người nhìn nó rõ. Đây ngựa đây mọi người. Nếu thì tính như tấn. Bên này là cái gọi hộp. Hoa này là hoa gì chẳng? Hoa Ajame vàng. Tôi thấy hoa hồng.
bông hoa màu hồng giữa đống màu tím. Ôi đẹp chưa? Lê Bá Quang. Lê Bá Quang. 94. Rộng ngày bao nhiêu đây? Tục quốc công. Đây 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 là rụng, không có ngày rụng. Nên là bên này cũng đẹp. Bên em ông nào để đây cho mình. Yeah. Hạnh phúc. Biển xanh nhé. Chim kiến ăn ạ. Kì đây này. Coi như đến đoạn kia nó mù không nhìn thấy cái gì luôn này. Hình nước bốc lên đi. Biển đẹp thế. Mọi người thấy đẹp không? Quang nhận xét hoa hôm nay thế nào? Quá đẹp trong một tình. Quá đẹp trong một tình. màu chiếm, chiếm mộng mơ đấy. Tô sáo. Hôm nay tôi có giải mát sự. Nói xong qua một vòng rồi anh em mình té thôi, về thôi. Nói chung hoa cũng không đẹp lắm, không nhiều. Nhưng mà được cái cảnh biển đẹp.